Đàm Tùng Vận tâm sự, sau 5 năm khi mẹ cô đột ngột qua đời, cô không muốn kết hôn hay yêu đương nữa. Đã 15 năm trầm lặng nhưng cô ấy đã trở thành người nổi tiếng hàng đầu ở tuổi 30. Vậy Đàm Tùng Vận đã trải qua những điều gì? Cô là gương mặt tiêu biểu của người nở muộn trong làng giải trí. Trong làng giải trí có tính cạnh tranh cao, cuối cùng cô đã giành được vị trí của riêng mình bằng sự kiên trì và chăm chỉ của mình. Cô cũng là cô nàng ngây thơ, lương thiện trong truyền thuyết Chân Hoàn, thích ăn uống, vui chơi và để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả bằng lối diễn xuất thông minh của mình. Ở tuổi 26, bộ phim The Best of US đã khiến cô nổi tiếng khắp cả nước và vai diễn căng căng của cô đã trở thành ánh trăng trắng trong lòng vô số người. Gần đây, bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao do cô đóng vai chính đã được phát sóng trên đài truyền hình vệ tinh Hồ Nam. Tỷ suất người xem ngày càng tăng và cô một lần nữa làm mới thành tích cá nhân của mình. Cô ấy là Đàm Tùng Vận, một diễn viên vừa mạnh mẽ vừa quyến rũ. Tuy nhiên, đằng sau vẻ hào nhoáng này, cô cũng trải qua những khoảnh khắc đen tối nhất của cuộc đời. Những ký ức đau buồn đó vẫn là nỗi đau không thể xóa nhòa trong lòng. Hãy cùng quay ngược thời gian về ngày cuối cùng của năm 2018. Khi đó, Đàm Tùng Vận mới tạo dựng được chỗ đứng trong làng giải trí và sự nghiệp của cô đang bùng nổ. Tuy nhiên, một tai nạn xe hơi bất ngờ đã khiến cuộc sống hạnh phúc ban đầu của cô sụp đổ ngay lập tức. Ngày hôm đó, mẹ của Đàm Tùng Vận bị tai nạn xe hơi nghiêm trọng và bị một chiếc ô tô chạy quá tốc độ tông ngã xuống đất. Thay vì giải cứu, tài xế gây tai nạn đã chọn cách bỏ trốn khiến mẹ của Đàm Tùng Vận bỏ lỡ cơ hội tốt nhất để giải cứu con. Đàm Tùng Vận, người đang làm việc ở ngoại thành, đã gọi điện cho mẹ cô nhiều lần vào khoảng 10 giờ đêm xảy ra vụ việc nhưng không có ai trả lời. Một linh cảm không lành đến với cô lập tức liên lạc với bạn của mẹ mình, nhưng thứ cô nhận được chỉ là tin tức như một tia sét từ trời xanh. Đàm Tùng Vận lo lắng chạy đến bệnh viện, nhưng đã quá muộn. 20 ngày sau vụ tai nạn, bất chấp mọi nỗ lực cứu chữa của các bác sĩ, mẹ của Đàm Tùng Vận đã qua đời vĩnh viễn. Nếu người lái xe gây tai nạn không trốn thoát và nếu người mẹ được điều trị kịp thời thì có lẽ đã thoát khỏi thảm họa này. Tuy nhiên, trên thế giới này không có nếu như. Hiện thực tàn khốc đã giáng một đòn nặng nề vào Đàm Tùng Vận, khiến cô rơi vào tình trạng tự trách móc và đau buồn vô tận. Vụ tai nạn xe hơi này không chỉ cướp đi người mẹ yêu quý của Đàm Tùng Vận mà còn gây ra nỗi đau không thể bù đắp cho những gia đình khác. Một người bạn của mẹ Đàm Tùng Vận đã bị tàn tật vĩnh viễn do vụ tai nạn ô tô này, và con dâu của người bạn này cũng vô tình sảy thai đôi vì không thể chịu đựng được cú sốc. Người lái xe gây ra vụ tai nạn đã đến đồn cảnh sát 3 ngày sau khi vụ việc xảy ra. Vì thời gian trôi qua quá lâu nên không thể xác định được liệu lúc đó anh ta có lái xe trong tình trạng say rượu hay không. Trong quá trình thẩm vấn của cảnh sát, người lái xe đã nói dối, không nhất quán và không hề tỏ ra hối hận. Tất cả những điều này khiến Đàm Tùng Vận cảm thấy vô cùng tức giận và ớn lạnh. Không lâu sau khi mẹ cô qua đời, một số bức ảnh Đàm Tùng Vận cười đùa và trò chuyện với bạn bè bắt đầu lan truyền trên mạng. Một số cư dân mạng không biết sự thật đã bắt đầu buộc tội cô là người bất hiếu vì quá hạnh phúc sau cái chết của mẹ cô. Đối mặt với những lời buộc tội và lạm dụng vô căn cứ này, Đàm Tùng Vận không thể tự bào chữa mà chỉ có thể im lặng chịu đựng. May mắn thay, công lý có thể đến muộn nhưng sẽ không bao giờ vắng mặt. Cuối cùng, sự thật đã lộ ra. Những bức ảnh đó là do mẹ của Đàm Tùng Vận chụp trước khi cô qua đời. Ai đó đã đảo ngược dòng thời gian và cố tình làm mất uy tín của Đàm Tùng Vận. Để đòi lại công bằng cho mẹ mình, Đàm Tùng Vận đã chịu đựng nỗi đau buồn và kiên trì ra tòa với tài xế gây ra vụ tai nạn. Tuy nhiên, người tài xế và gia đình anh ta không hề tỏ ra hối hận. Họ tìm mọi cách trốn tránh trách nhiệm trước tòa, thậm chí còn đề nghị chỉ dùng 20.000 nhân dân tệ để chi tiêu cá nhân. Đàm Tùng Vận kiên quyết bác bỏ những yêu cầu vô lý của gia đình hung thủ. Thứ cô muốn không phải là tiền mà là công lý, một công lý muộn màng.
Cuối cùng, pháp luật đã đưa ra lời giải thích công bằng cho Đàm Tùng Vận. Người lái xe gây ra vụ tai nạn đã bị kết án 6 năm tù và bồi thường cho Đàm Tùng Vận 920.000 nhân dân tệ. Tưởng rằng sự việc đã kết thúc, nhưng cha mẹ của tài xế gây ra vụ tai nạn đã công khai đưa ra những nhận xét không phù hợp trên mạng xã hội. Họ không những không hề tỏ ra hối hận mà còn phàn nàn rằng Đàm Tùng Vận đã hủy hoại gia đình họ. Kiểu nhận xét thiếu thiện cảm và vô trách nhiệm này một lần nữa làm tổn thương sâu sắc trái tim Đàm Tùng Vận. Đối mặt với những đòn nặng nề trong cuộc sống và những ác ý từ thế giới bên ngoài, Đàm Tùng Vận không hề khuất phục. Cô chọn cách đối mặt với mọi thứ bằng sức mạnh và sự lạc quan. Cô biến tình yêu thương, nỗi nhớ mẹ thành động lực cho sự tiến bộ, hết lòng cống hiến cho công việc, dùng những việc làm tốt để an ủi mẹ trên thiên đường. Đàm Tùng Vận, cô gái lớn lên trong tình yêu này có trái tim vô cùng mềm yếu nhưng cũng vô cùng mạnh mẽ. Cô dùng kinh nghiệm cá nhân của mình để nói với chúng ta rằng dù cuộc sống có đầy chông gai thì chúng ta cũng phải dũng cảm bước tiếp, vì tình yêu và hy vọng vẫn luôn ở đó. Đã 15 năm trầm lặng nhưng cô ấy đã trở thành người nổi tiếng hàng đầu ở tuổi 30. Vậy Đàm Tùng Vận đã trải qua điều gì? Vào ngày cuối cùng của năm 2018, khi mọi người đang đắm chìm trong niềm vui tạm biệt cái cũ và chào đón cái mới thì một tai nạn bất ngờ đã xảy ra với nam diễn viên Đàm Tùng Vận. Một vụ tai nạn xe hơi đã tàn nhẫn cướp đi người mẹ thân yêu nhất của cô, phủ bóng đen lên đêm giao thừa lẽ ra phải tràn ngập tiếng cười này. Hôm nay, 5 năm sau, Đàm Tùng Vận vẫn chọn cách giữ kín tất cả tình yêu và suy nghĩ trong lòng và tập trung vào sự nghiệp diễn xuất. Sự mạnh mẽ và tính độc lập này khiến mọi người vừa ngưỡng mộ vừa cảm thấy đau lòng. Gần đây, bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao do Đàm Tùng Vận đóng chính đang được phát sóng. Trong vở kịch, nữ diễn viên 34 tuổi vẫn dựa vào gương mặt baby trong sáng, thông minh của mình để vào vai một học sinh không có chút bất tuân, một lần nữa thể hiện sự dẻo dai của mình trong vai trò diễn viên. Trở lại năm 2016, bộ phim truyền hình trực tuyến dành cho giới trẻ The Best of US ra mắt. Đàm Tùng Vận cũng lọt vào tầm ngắm của công chúng với vai diễn Jenga trong phim và trở thành tình đầu quốc dân trong lòng vô số người. Mọi người, kể từ đó, cô tiếp tục có những lời hẹn đóng phim, đồng thời xuất hiện trong nhiều bộ phim truyền hình có uy tín và độ nổi tiếng cao như Under the Bridge, In the Name of Family, Homecoming, Walking to the Wind. Cô đã vững vàng khẳng định mình trong số những bông hoa trẻ sinh ra ở thập niên 90. Khán giả yêu thích Đàm Tùng Vận không chỉ vì vẻ ngoài ngọt ngào, đáng yêu mà còn vì sự chân thành và tốt bụng bẩm sinh của cô. Nụ cười của cô luôn có sức mạnh chữa lành trái tim mọi người và những màn trình diễn của cô luôn có thể chạm đến những phần mềm mại nhất trong trái tim khán giả. Tuy nhiên, ngoài ánh đèn sân khấu, Đàm Tùng Vận cũng đã trải qua những đau khổ mà người thường không thể tưởng tượng được. Cái chết bất ngờ của mẹ cô đã từng khiến cô rơi vào nỗi đau buồn sâu sắc. Nhưng cuối cùng, cô đã chọn cách đối mặt với cuộc sống bằng nghị lực và sự lạc quan, biến tình yêu dành cho mẹ thành động lực để tiến về phía trước, đồng thời không ngừng bứt phá bản thân trên con đường diễn xuất. Đàm Tùng Vận sinh ra trong một gia đình bình thường ở Tứ Xuyên và là con ngươi trong mắt bố mẹ cô. Từ nhỏ cô đã có niềm đam mê nghệ thuật. Trong năm thi tuyển sinh đại học, cô kiên quyết chọn thi vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh nhưng lại bị người thân, bạn bè xung quanh nghi ngờ và phản đối. Họ cho rằng ngoại hình của Đàm Tùng Vận không có gì nổi bật, đơn giản là không thể chen chân vào làng giải trí với nhiều người đẹp như vậy. Nhưng mẹ của Tân kiên quyết ủng hộ sự lựa chọn của con gái và khuyến khích cô dũng cảm theo đuổi ước mơ của mình. Được sự động viên của mẹ, Đàm Tùng Vận đã lấy lại được sự tự tin và quyết định học lại thêm 1 năm nữa để theo đuổi ước mơ của mình một lần nữa. Để hỗ trợ ước mơ nghệ thuật của con gái, cha mẹ Đàm Tùng Vận đã âm thầm chịu đựng áp lực tài chính rất lớn nhưng chưa bao giờ để con gái cảm thấy gánh nặng dù là nhỏ nhất. Họ luôn giả vờ thoải mái, vui vẻ để con gái yên tâm học tập.
Tình yêu vị tha và sự cống hiến này là tài sản quý giá nhất trong cuộc đời Đàm Tùng Vận. Sự chăm chỉ đã được đền đáp sau một năm làm việc chăm chỉ. Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng đạt được mong muốn của mình và được nhận vào Học viện Điện ảnh Bắc Kinh, mở ra cánh cửa ước mơ của cô. Năm 2010, cô tham gia bộ phim truyền hình Trấn Hoàn Huyền và chính thức bước chân vào làng giải trí. Dù Trang Guyen đóng trong vở chỉ là vai phụ, ít vai, nhưng Đàm Tùng Vận đã để lại ấn tượng sâu sắc cho khán giả bằng diễn xuất tự nhiên, nhanh nhẹn, đồng thời cũng tích lũy được kinh nghiệm quý báu cho sự nghiệp diễn xuất của mình. Kể từ đó, cô đã tham gia đóng nhiều tác phẩm điện ảnh và truyền hình. Các diễn viên mà cô hợp tác cùng là Chen Kai, Andy Lau, Lim Chi Linh, Aaron Kwok, Sun Hong Lei và những tên tuổi lớn khác trong ngành. Tuy nhiên, những bộ phim truyền hình và vai diễn tưởng chừng như cao cấp này lại không mang lại nhiều sự nổi tiếng và chú ý cho Đàm Tùng Vận. Phải đến năm 2016, bộ phim truyền hình trực tuyến dành cho giới trẻ kinh phí thấp, The Best of US, mới được ra mắt, đưa sự nghiệp của Đàm Tùng Vận có bước ngoặt. Nhân vật nữ chính, Căng Căng, do cô thủ vai trong sáng, dễ thương và quyến rũ, khả năng tương thích cao với chính nhân vật đã khiến cô được đông đảo khán giả yêu mến và độ nổi tiếng của cô cũng ngày càng tăng lên. Tuy nhiên, ngay khi sự nghiệp của Đàm Tùng Vận đang thăng hoa thì số phận lại trêu đùa cô một cách tàn nhẫn. Ngày 31 tháng 12 năm 2018, mẹ của Đàm Tùng Vận gặp tai nạn ô tô bất ngờ. Bất chấp mọi nỗ lực cứu chữa của bệnh viện, cuối cùng mẹ của Tân cũng qua đời khỏi cõi trần, để lại cho con gái nỗi đau buồn vô tận. Điều khó chịu hơn nữa là sau khi gây tai nạn, tài xế gây tai nạn đã chọn cách bỏ trốn khiến mẹ Tấn bỏ lỡ cơ hội điều trị tốt nhất. Đối mặt với cái chết đột ngột của mẹ, Đàm Tùng Vận vô cùng đau khổ. Nhưng cô không bị nỗi đau lấn át mà thay vào đó cô chọn dùng sức mạnh và lý trí của mình để bảo vệ nhân phẩm của mẹ và tìm kiếm công lý cho mẹ mình. Cô phải chịu đựng nỗi đau trong lòng, đồng thời lo tang lễ cho mẹ mình. Cô cũng phải đối mặt với những kẻ có tội để đòi mẹ được bồi thường và xin lỗi thỏa đáng. Tuy nhiên, ngay khi Đàm Tùng Vận đang kiệt sức về thể chất và tinh thần, một số tin đồn thất thiệt về cô bất ngờ xuất hiện trên mạng. Ai đó đã ác ý lan truyền những bức ảnh hẹn hò với nam diễn viên Âu Hảo nhằm mục đích làm mất uy tín hình ảnh của cô và gán cho cô là bất hiếu. May mắn thay, tin đồn dừng lại với người khôn ngoan. Với sự giúp đỡ của người bạn He Ji-hong, sự thật cuối cùng cũng được đưa ra ánh sáng. Hóa ra những bức ảnh đó là cố tình chặn lại và ghép lại với nhau. Thời gian thực không phải sau vụ tai nạn xe hơi của mẹ Tấn. Hơn một năm sau, Đàm Tùng Vận cuối cùng cũng tìm được công lý cho mẹ mình. Người lái xe gây ra vụ tai nạn bị kết án 6 năm tù giam cũng chọn cách quyên góp toàn bộ số tiền bồi thường nhận được cho các tổ chức từ thiện, dùng những hành động thiết thực để an ủi tinh thần mẹ cô trên thiên đường. Sự ra đi của mẹ là nỗi đau không bao giờ có thể chữa lành trong lòng Đàm Tùng Vận. Nhưng cô không để mình đắm chìm trong nỗi buồn mà chọn cách biến nỗi đau này thành động lực để tiến về phía trước, trân trọng cuộc sống phía trước hơn, chăm chỉ, sống nghiêm túc để an ủi tinh thần mẹ nơi thiên đường. Trong chương trình tạp kỹ Khát khao cuộc sống, Đàm Tùng Vận từng nói về dự định tương lai của mình. Cô cho biết, cô từng mơ ước được kết hôn ở tuổi 27, có con trước 30 tuổi và có một gia đình hạnh phúc. Nhưng cái chết bất ngờ của mẹ cô đã cho cô một hiểu biết mới về cuộc sống. Cô bắt đầu trân trọng những người trước mặt mình hơn và tập trung hơn vào sự nghiệp. Hiện nay, Đàm Tùng Vận 34 tuổi vẫn còn độc thân nhưng cô vẫn chưa từ bỏ khao khát tình yêu. Cô tin rằng một ngày nào đó, cô sẽ gặp được người thực sự hiểu và yêu cô, và họ có thể cùng nhau đi hết cuộc đời.